Xin chào các bạn. Đây là Trung Á, một vùng đất rộng lớn với diện tích hơn 4 triệu km vuông. Khu vực này là nơi hiện diện của 5 quốc gia, lần lượt là Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Turkmenistan. Trải dài trên một diện tích khổng lồ, nơi đây không chỉ là vùng đất của những thảo nguyên mênh mông và dầu tích của con đường tơ lụa, mà còn là một mê cung của những bí ẩn chưa được giải mã hết. Ẩn sau vẻ khô cằn và hoang vắng là cả một thế giới với những câu chuyện dang dở, những nền văn minh từng rực sáng rồi mờ dần trong ký ức, cùng với những hiện tượng tự nhiên lạ lùng, khiến cho vùng đất này luôn phủ lên một lớp sương mù huyền ảo. Vậy Trung Á có những điều gì thú vị? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video ngày hôm nay nhé! Đường cao tốc cao thứ hai thế giới. Đường cao tốc Pamir, hay còn gọi là M41, là một tuyến đường quan trọng nối liền Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan và Kyrgyzstan với chiều dài 1.252 km. Đây là con đường duy nhất đi qua địa hình hiểm trở của dãy Pamir, đóng vai trò quan trọng trong việc tiếp tế cho khu tự trị Gorno-Badakhshan ở Tajikistan. Cụ thể hơn, tuyến đường bắt đầu ở Mazar-i-Sharif thuộc Afghanistan, hướng về phía bắc tới Termez thuộc Uzbekistan, rồi đi về phía đông qua Dushanbe, thủ đô của Tajikistan, tiếp tục băng qua các con sông lớn, rồi leo lên đèo Akbaitao ở độ cao 4.655m, cũng là điểm cao nhất của tuyến đường, trước khi đi qua hồ Karakul và kết thúc tại Osh thuộc Kyrgyzstan. Đường cao tốc Pamir được xây dựng từ cuối thế kỷ 19 dưới thời của đế quốc Nga và được hoàn thiện vào năm 1937 bởi Liên Xô. Ngày nay thì tuyến đường này vẫn giữ vai trò quan trọng về giao thông, kết nối Tajikistan với Trung Quốc và đường cao tốc Karakoram. Tuy nhiên thì mức độ xây dựng và bảo trì khác nhau, với một số đoạn trải nhựa tốt, nhưng nhiều đoạn khác đã bị hư hại nặng do xói mòn, động đất, lở đất và tuyết lở. Ngoài vai trò thực tiễn, con đường còn được biết đến với danh xưng Bam-i Dunya, có nghĩa là nóc nhà của thế giới, khi là tuyến đường cao thứ hai hành tinh, chỉ sau Karakoram. Vì lẽ đó, hành trình di chuyển bằng cung đường này không chỉ là từ điểm A đến điểm B, mà còn là một cuộc phiêu lưu ngoạn mục, nơi người ta vừa di chuyển vừa có thể ngắm nhìn cảnh quan hùng vĩ, khắc nghiệt nhưng đầy mê hoặc của thiên nhiên. Ngoài ra thì nó còn được gọi là đường cao tốc heroin, do phần lớn lượng chất trắng qua Tajikistan đi qua đây mỗi năm. Cổng địa ngục do con người tạo ra. Tọa lạc giữa sa mạc Karakum, hồ khí Darvaza mang biệt danh cổng địa ngục là một trong những kỳ quan kỳ lạ và đáng sợ nhất của Trung Á. Đây là một hố nhân tạo có đường kính khoảng 60 cho đến 70 m, sâu gần 30 m, với hàng trăm ngọn lửa nhỏ bùng cháy trên sàn và vành miệng hố, tạo nên một khung cảnh như một cánh cổng dẫn vào địa ngục. Câu chuyện bắt đầu vào năm 1971, một vụ tai nạn khoan khí đốt dưới thời Liên Xô đã vô tình khoan thủng hang khí tự nhiên, khiến mé hang sụp xuống và từ đó hình thành hố khí khổng lồ. Để ngăn khí độc thoát ra, các kỹ sư đã châm lửa để đốt miệng hố, và kể từ đó, ngọn lửa chưa bao giờ tắt, thắp sáng liên tục cả ngày lẫn đêm. Từ một tai nạn công nghiệp, Darvaza lại nhanh chóng trở thành điểm thu hút du lịch hàng đầu của Turkmenistan. Ban đầu thì du khách phải tự mang theo tất cả các vật dụng cần thiết cho một đêm nghỉ qua sa mạc, nhưng hiện nay thì đã có các khu trại gần miệng hố, cung cấp lều yurt, bữa ăn và phương tiện di chuyển bằng xe máy hoặc là có thể đi bộ đến. Có thể bạn đang tự hỏi, tại sao chưa ai khai thác năng lượng từ miệng hố hay là dập tắt hoàn toàn ngọn lửa? Thực tế là có lẽ Turkmenistan chẳng mấy bận tâm, bởi họ đã sở hữu trữ lượng khí đốt tự nhiên lớn thứ 5 trên thế giới, nên đầu tư vào một địa điểm dễ biến động như là cổng địa ngục sẽ rất rủi ro, tốn kém và lợi nhuận thấp. Hơn nữa là trong quá trình dập tắt hố, khí vẫn tiếp tục rò rỉ từ các khe nứt xung quanh, nên cần phải xử lý toàn bộ khu vực. Đây là điều vừa khó vừa không hiệu quả. Đáng chú ý là việc để ngọn lửa cháy liên tục giúp đốt cháy các thành phần độc hại trong khí và hạn chế tác động của khí metan lên hiệu ứng nhà kính. Vì vậy thì việc để nơi này tự nhiên trở thành một điểm khám phá hấp dẫn cho du khách cũng là một lựa chọn hợp lý. Hành nghề nhạy cảm là hợp pháp ở Kazakhstan. So với các nước Trung Á khác, việc cung cấp dịch vụ người lớn ở Kazakhstan vẫn tồn tại rộng rãi, nhưng có những đặc thù riêng để phù hợp với nền tảng Hồi giáo. Tại quốc gia này, hoạt động buôn phấn bán hương không bị coi là bất hợp pháp, miễn là quan hệ diễn ra giữa hai bên là tự nguyện và người tham gia đủ 18 tuổi. Ngược lại, các hành vi tạo điều kiện cho việc này như là điều hành nhà thổ, môi giới hay các đường dây liên quan thì đều bị coi là tội danh nghiêm trọng và bị luật pháp trừng phạt. Theo ước tính, số lượng gái hành nghề tại Kazakhstan dao động từ 4.000 cho đến 25.000 người,
trong đó có một phần đến từ các quốc gia láng giềng như là Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Ukraine. Bên cạnh đó, các cô gái Trung Á đôi khi còn được trung chuyển thông qua sân bay Almaty sang các nước như là Hà Lan, Hàn Quốc và UAE. Các hoạt động nhạy cảm tại đây bao gồm nhà thổ ngầm, câu lạc bộ thoát y, tiệm massage kích thích, karaoke, câu lạc bộ swinger, cửa hàng đồ chơi tình ái, khách sạn tình yêu và dịch vụ hộ tống. Tất cả chủ yếu diễn ra tại các thành phố lớn, tiêu biểu là Almaty và Astana, nơi du khách có thể dễ dàng tìm thấy các địa điểm giải trí người lớn, bao gồm cả các dịch vụ dành cho LGBT. Bên cạnh đó thì dịch vụ được cung cấp qua nhiều hình thức khác nhau, chẳng hạn như trực tiếp thông qua cá nhân độc lập, hộ tống, công ty môi giới hoặc là nhà chứa bất hợp pháp. Giá dịch vụ tại Kazakhstan dao động cho tùy loại hình, như là phí vào câu lạc bộ thoát y sẽ có giá từ 7 cho đến 18 đô la, khiêu vũ riêng là 18 cho đến 27 đô la, thoát y toàn thân ước chừng từ 33 cho đến 38 đô la, quan hệ với vũ công là khoảng 330 đô la. Trong khi massage kích thích ít nhất sẽ là 33 đô la cho 1 giờ và có thể tăng lên tới 130 đô la tùy thuộc vào các loại dịch vụ. Còn gái gọi theo giờ sẽ dao động từ 55 cho đến 130 đô la, với khách nước ngoài thường tăng 50%. Không chỉ dịch vụ người lớn, Kazakhstan cũng là quốc gia khởi nguồn, điểm trung chuyển và là điểm đến cho nạn buôn bán người, bao gồm đàn ông, phụ nữ và trẻ em từ các nước láng giềng. Họ thường bị bóc lột tình ái hoặc là bị lao động cưỡng bức trong các ngành như là xây dựng, nông nghiệp và dịch vụ. Tháp thi thể người mất. Nằm sừng sững giữa vùng Karakalpakstan khô cằn, Dagh Machu Picchu là một công trình kiến trúc cao khoảng 14 mét, có cấu trúc hình tròn như một hòn đảo cô độc giữa cát vàng trải dài vô tận. Khi ánh nắng mùa hè chiếu thẳng, bề mặt tháp ánh lên một màu trắng nhạt, nổi bật giữa nền sa mạc đỏ nâu rộng lớn. Công trình này được dựng lên bởi những người theo tín ngưỡng Hỏa giáo, bởi vì họ tin rằng thi thể mang yếu tố ô uế gọi là Nasu có thể lôi kéo quỷ xác chết đến làm ô nhiễm đến 3 yếu tố thiêng liêng trong tín ngưỡng của họ là đất, nước và lửa. Vì vậy, để ngăn điều ấy, người đã khuất không được chôn dưới đất mà được đặt lên trên đỉnh tháp, phơi dưới ánh nắng mặt trời và cho tiếp xúc với những loài chim ăn xác thối như là kền kền hoặc là các loài động vật ăn thi thể như là chó hoang. Mọi thứ diễn ra theo một quy tắc tôn giáo chặt chẽ, đảm bảo sự thanh khiết tuyệt đối cho các yếu tố thiên nhiên thiêng liêng. Trong quá trình này, từng mảnh thịt từ từ phân hủy, rồi sau đó xương cốt cuối cùng cũng được tập hợp vào một hố trung tâm để tiếp tục quá trình phong hóa. Quá trình đó đã khiến cho khung cảnh xung quanh Đắc Ma mang một cảm giác rợn người, với các sa mạc nhấp nhô theo gió, đôi khi tạo thành những sóng nhỏ như biển cát. Gió rít thổi qua các kẽ đá, mang theo hơi nóng khô và bụi cát, khiến cho không gian dường như lắng đọng, im ắng, chỉ còn âm thanh gió và đôi khi là tiếng chim lượn. Vì lẽ đó, trong hàng trăm năm, từ thế kỷ thứ nhất trước công nguyên cho đến thế kỷ thứ 10, Dagh Machu Picchu đã trở thành một trong những nơi linh thiêng nhất của Hòa giáo. Ngoài ra, theo truyền thuyết địa phương đã kể lại rằng, chính tại nơi đây, nhà sáng lập Zarathustra đã bắt đầu biên soạn kinh Avesta cổ. Ngày nay, hành trình đến thăm địa điểm này cũng là một trải nghiệm đặc biệt. Từ Khiva đến Nukus, du khách sẽ phải đi qua sa mạc hơn 200 km dưới nắng nóng trên 40 độ C, vượt qua những gò cát và cả những vùng đất trơ trọi. Khi đứng trước tháp và nhìn lên cấu trúc độc đáo, người ta dễ cảm nhận được sự cô độc, hùng vĩ cũng như bí ẩn của nghi lễ cổ xưa và cảm giác kết nối với một nền văn minh đã tồn tại hơn 2.200 năm. Cơ sở phóng tàu vũ trụ lâu đời nhất thế giới. Tọa lạc tại phía nam Kazakhstan, được bao quanh bởi địa hình thưa dân cư, địa thế cao khoảng 90 m so với mực nước biển. Sân bay vũ trụ Baikonur là cơ sở phóng tàu vũ trụ lâu đời nhất và lớn nhất thế giới đang hoạt động. Công trình này được Liên Xô thành lập vào năm 1955 dưới tên gọi Khu thử nghiệm nghiên cứu khoa học số 5, ban đầu phục vụ cho dự án tên lửa đạn đạo lên lục địa và chương trình không gian. Nhờ gần xích đạo nên dân cư thưa thớt, thuận tiện vận chuyển và khai thác lợi thế tốc độ quay của trái đất. Được quy hoạch trên một khu vực rộng lớn, đây không chỉ là một trung tâm phóng tên lửa khổng lồ mà còn là một thành phố vũ trụ với đầy đủ bệ phóng, xưởng lắp ráp, trạm nhiên liệu, trung tâm điều khiển, sân bay phụ cùng với mạng lưới đường sắt nội bộ dài hơn 470 km. Với sứ mệnh của mình, nơi đây đã chứng kiến nhiều dấu mốc lịch sử quan trọng. Đầu tiên là sự kiện phóng vệ tinh nhân tạo đầu tiên Sputnik 1 vào năm 1957, tiếp theo là Sputnik 2 mang theo Laika, sinh vật sống đầu tiên vào vũ trụ. Năm 1961, Yuri Gagarin đã trở thành con người đầu tiên bay vòng quanh trái đất trên tàu Vostok 1.
Sau đó thì công trình này tiếp tục phục vụ các chương trình không gian, đồng thời hỗ trợ cho trạm Mir và trạm vũ trụ quốc tế. Tính đến nay, hơn 3.000 sứ mệnh vũ trụ đã được phóng từ Baikonur với hơn 150 phi hành gia từng đặt chân tại đây. Hiện tại thì sân bay không còn là căn cứ bí mật nhưng vẫn được quản lý chặt chẽ và yêu cầu giấy phép từ Roscosmos để có thể tham quan. Giống ngựa hiếm nhất trái đất. Akhauteke là một trong những giống ngựa hiếm và nổi bật nhất trên thế giới, từ lâu được xem như biểu tượng của vẻ đẹp, sự dẻo dai và trí thông minh của vùng đồng cỏ Trung Á. Sở hữu chiều cao trung bình từ 1,44 cho đến 1,60 m, nặng khoảng từ 430 cho đến 500 kg. Loài ngựa này có thân hình dài và cân đối, với vai rộng, ngực sâu, eo thon và lưng thẳng, cùng với cơ bắp săn chắc nhưng không thô. Đặc biệt đôi chân dài, thon, thẳng, gân guốc rõ, cơ bắp gọn nhưng khỏe, móng cứng và bàn chân chắc đã giúp cho chúng di chuyển vững vàng trên cát sa mạc, thảo nguyên khô hay là địa hình lởm chởm. Nhờ đó loài vật này vừa linh hoạt vừa có sức bền, thích hợp với các hoạt động chiến đấu, hành trình dài lẫn thể thao cưỡi ngựa hiện đại. Không chỉ vậy, chúng còn có đôi mắt hình quả hạnh nhân, sáng và sâu, thể hiện rõ trí tuệ, sự nhạy bén và khả năng cảnh giác. Đồng thời thì với đôi tay nhỏ, nhọn, linh hoạt liên tục hướng về nguồn âm thanh, cho thấy mức độ tập trung cao với môi trường xung quanh. Tuy nhiên thì điểm gây ấn tượng mạnh nhất ở Akhauteke chính là bộ lông óng ánh như là kim loại với các gam màu đa dạng từ vàng nhạt ánh kim, vàng đồng, nâu đỏ, bạc, đen cho đến những sắc độ pha trộn tinh tế. Hiệu ứng ánh kim này bắt nguồn từ cấu trúc đặc biệt của sợi lông, giúp phản chiếu ánh sáng tự nhiên, khiến cho thân ngựa như tỏa sáng dưới ánh nắng. Khi di chuyển, bộ lông sẽ lấp lánh theo từng bước chân, trong khi bờm của chúng thường mạnh, dài, hơi thưa, rủ mềm theo đường cong cổ, cùng với phần đuôi dài và thẳng góp phần tôn lên vẻ thanh tao và kiểu diễm. Về tính cách, loài ngựa này mang đặc điểm thông minh, nhạy cảm và đặc biệt trung thành. Chúng thường gắn bó sâu sắc với một chủ nhân, đồng thời tỏ ra cảnh giác và có phần dè dặt với người lạ. Khi được đối xử đúng cách, chúng trở nên ngoan ngoãn, nhanh nhẹn và đáng tin cậy trong các vai trò từ di chuyển đường dài đến thi đấu. Vì lẽ đó, đây không chỉ là một giống ngựa đẹp mà còn là biểu tượng văn hóa của Turkmenistan. Đồng thời thì nghệ thuật chăn nuôi và trang trí ngựa Akhauteke đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại vào năm 2023, ghi nhận về giá trị truyền thống gắn liền với giống ngựa mang vẻ đẹp thần thoại và tinh thần tự do của thảo nguyên này. Sữa có cồn. Gắn bó mật thiết với đời sống cư dân thảo nguyên Trung Á và Đông Á là Kunis, một loại sữa lên men truyền thống từ sữa ngựa. Theo đó, thức uống này bắt nguồn từ các dân tộc Thuốc và Mông Cổ và cũng được người Hán ở phía Bắc Trung Quốc sử dụng. Đặc biệt, do sữa ngựa giàu đường hơn sữa bò hay là sữa dê nên khi lên men, Kunis chỉ đạt nồng độ cồn nhẹ, chỉ khoảng 0,7 cho đến 2,5%, đủ tạo cảm giác choáng choáng dễ chịu nhưng vẫn an toàn khi uống thường xuyên. Quy trình làm Kunis truyền thống đòi hỏi kỹ năng vắt sữa ngựa rất đặc thù. Người vắt sữa thường quỳ một gối, đặt xô lên đầu gối còn lại và cố định bằng dây, một tay giữ chân sau ngựa, tay kia thì vắt sữa, trong khi ngựa con đứng gần để kích thích sữa chảy đều. Trong một mùa vắt kéo dài từ tháng 6 đến tháng 10, mỗi ngựa cái có thể cho 1.000 cho đến 1.200 lít sữa, một phần đáng kể còn lại được dành cho ngựa con. Sữa sau khi thu được đổ vào thùng lên men và được khuấy, lắc liên tục trong nhiều giờ hoặc là nhiều ngày. Còn theo truyền thống, người du mục thường dùng túi hoặc là thùng da ngựa, treo trên nóc nhút hoặc là buộc bên yên để sữa ngựa được đánh đều trong suốt hành trình. Trong quá trình này, vi khuẩn lactic làm sữa chua lại, còn nấm men tạo ga và một chút cồn, biến sữa tươi trở thành thứ đồ uống lên men nhẹ, mát và thơm. Nhờ đó loại sữa này có vị chua dịu, hơi cay tê trên đầu lưỡi, kèm theo dư vị béo nhẹ như là hạnh nhân, mang lại cảm giác sảng khoái và dễ uống. Thông thường, nó được uống lạnh trong những chiếc chén nhỏ không quai gọi là piyala. Không chỉ là một thức uống giải khát, Kunis còn được tin là tốt cho hệ tiêu hóa, tăng cường sức khỏe, từng được dùng trong điều trị các bệnh về đường ruột ở châu Âu từ thế kỷ 19. Ngoài ra, dù nồng độ cồn thấp thì loại sữa này còn có thể được chưng cất trở thành một loại rượu mạnh hơn gọi là Akhi. Từ dấu vết trong văn hóa Botai cổ đại, những dòng mô tả của Herodotus về người Scythia cho đến ghi chép của William of Rubik vào thế kỷ 13, Kunis đã tồn tại suốt hàng nghìn năm như một biểu tượng văn hóa của thảo nguyên, gắn liền với nghệ thuật chăn nuôi ngựa, liều trại du mục và phong tục hiếu khách Trung Á. Kiểm tra trinh tiết trước khi cưới. Ở Tajikistan,
Một số phụ nữ trẻ phải đối mặt với áp lực nặng nề về việc chứng minh trinh tiết trước khi kết hôn, dù xét nghiệm này về lý thuyết là tùy chọn. Thực tế thì việc kiểm tra thường được gắn liền với quy trình y tế bắt buộc dành cho tất cả các cặp đôi xin giấy phép kết hôn với mục đích kiểm tra sức khỏe, phòng ngừa các bệnh truyền nhiễm như là HIV/AIDS, viêm gan C và các bệnh lây truyền qua đường quan hệ. Tuy nhiên thì nhiều cô dâu tương lai lại phải tham gia kiểm tra trinh tiết để làm hài lòng hôn phu hoặc là tránh mang tiếng xấu trong đêm tân hôn. Không chỉ vậy, quy trình kiểm tra tại các trung tâm pháp y thường khá khó chịu. Phụ nữ phải điền đơn và trả một khoản phí nhỏ, sau đó trải qua khám âm đạo. Một số gia đình còn đứng giám sát, khiến cho các cô dâu cảm thấy bị xấu hổ và sỉ nhục. Áp lực này không chỉ dừng lại ở thủ tục khám bệnh mà còn lan ra đời sống hôn nhân, bởi vì nhiều người đàn ông vẫn không tin vào kết quả nếu trong đêm tân hôn không có máu. Do đó một số phụ nữ phải tìm đến phẫu thuật vá màng trinh với chi phí từ 200 cho đến 350 đô la nhằm bảo vệ danh tiếng và đảm bảo đám cưới diễn ra thuận lợi. Dù văn hóa im lặng xung quanh việc này đã khiến cho câu chuyện hiếm khi được thảo luận công khai, nhưng kiểm tra trinh tiết vẫn là yếu tố quyết định danh tiếng, sự chấp thuận của gia đình và cơ hội kết hôn. Vì lẽ đó, nhiều nhà hoạt động nhân quyền đã lên án thực hành này là phân biệt đối xử, nhấn mạnh rằng nếu đàn ông đòi hỏi trinh tiết ở phụ nữ thì họ cũng nên chứng minh sự trong trắng của bản thân. Thực tế thì việc kiểm tra trinh tiết không có cơ sở khoa học và Tổ chức Y tế Thế giới nào khẳng định rằng nó không thể xác định tiền sử quan hệ giường chiếu, bởi cấu tạo cơ thể mỗi phụ nữ khác nhau và một số người sinh ra đã không có màng trinh. Tồi tệ hơn, dù ở Tajikistan thì việc kiểm tra này là tùy chọn, nhưng với nhiều quốc gia Trung Á khác thì phụ nữ phải trải qua bắt buộc và không có sự đồng ý. Bất chấp việc Liên Hợp Quốc đã kêu gọi cấm các cuộc kiểm tra trinh tiết trên toàn thế giới vì vi phạm nữ quyền, thì thực tế, tập tục này vẫn đang tồn tại ở nhiều nơi. Tục bắt cóc cô dâu. Hiện nay, tập tục bắt cóc cô dâu với tên gọi Alakachu ở Kyrgyzstan và Alip Kapsu ở Kazakhstan hay tại khu tự trị Karakalpakstan của Uzbekistan và Turkmenistan vẫn diễn ra và có xu hướng gia tăng bất chấp sự cấm đoán của pháp luật. Tại Kyrgyzstan, bắt cóc cô dâu bị cấm và có thể bị phạt tù lên tới 10 năm nhưng vẫn phổ biến tại nhiều vùng nông thôn. Thuật ngữ này bao gồm một chuỗi hành vi từ bắt cóc, xâm hại đến hôn nhân cưỡng ép, hoặc đôi khi là một cuộc bỏ trốn có đồng thuận sau đó được gia đình chấp nhận. Hàng năm thì khoảng 12.000 vụ bắt cóc cô dâu xảy ra, trong đó 2.000 phụ nữ báo cáo bị xâm hại để kết hôn. Một số nghiên cứu cho thấy, gần một nửa các cuộc hôn nhân ở Kyrgyzstan thường liên quan đến việc bắt cóc, phần lớn không có sự đồng thuận. Tuy nhiên thì việc truy tố thường lỏng lẻo bởi các hội đồng bố lão và tòa án áp sa cao xét xử theo luật tục, thường khuyến khích gia đình chấp nhận cuộc hôn nhân. Ở Kazakhstan, bắt cóc cô dâu có hai hình thức là bắt cóc có đồng thuận và không đồng thuận. Nguyên nhân thường liên quan đến việc trả sinh lễ, giảm chi phí đám cưới hoặc là sợ bị từ chối. Trong các vụ không đồng thuận, kẻ bắt cóc sẽ lừa dối hoặc là vũ lực, sau đó gia đình chồng và họ hàng nữ sẽ thuyết phục cô đội ô ra mao như một dấu hiệu chấp nhận của hôn nhân. Tuy nhiên thì phụ nữ vẫn có quyền chống lại hoặc là từ chối và gia đình đôi khi cử một nhóm theo dõi để đảm bảo cô gái không bị ép buộc trái ý muốn. Khảo sát năm 2018 cho thấy từ 1 cho đến 1,5% các cuộc hôn nhân ở Kazakhstan là kết quả của các vụ bắt cóc không đồng thuận. Trước quy định gắt gao của pháp luật, nếu bị phát hiện thì những kẻ bắt cóc sẽ tự nguyện giao nộp nạn nhân để có thể được miễn trách nhiệm, trong khi người phụ nữ dù trốn thoát thì vẫn bị xã hội kỳ thị do vấn đề trinh tiết và danh dự theo truyền thống Hồi giáo. Tại khu tự trị Karakalpakstan của Uzbekistan, khoảng 20% các cuộc hôn nhân được thực hiện thông qua bắt cóc cô dâu. Tục lệ này đôi khi bắt nguồn từ các mối quan hệ hẹn hò, nhưng cũng thường do những người đàn ông ít hấp dẫn, học vấn thấp hoặc là nghiện rượu thực hiện. Có thể thấy, dù tục lệ này thường được biện minh là truyền thống văn hóa, thực chất thì đây là vi phạm nghiêm trọng quyền con người. Dù Kazakhstan đã phê chuẩn công ước xóa bỏ mọi hình thức phân biệt đối xử với phụ nữ, nhưng lỗ hổng pháp lý và việc thực thi yếu kém vẫn giúp cho những kẻ bắt cóc tránh bị trừng phạt. Rừng đá 100 triệu năm tuổi giữa sa mạc. Kyzyl là một sa mạc rộng khoảng 298.000 km2, nằm giữa hai con sông hợp lưu là Amu Daria và Si Daria. Nổi bật nhất là một khu vực mang tên Jarakuduk, được người ta mô tả là rừng đá với những thân cây cổ đại đã bị hóa đá hoàn toàn. Nhiều thân cây cao đến khoảng 4 mét vẫn thẳng đứng trên mặt đất, trông như một khu rừng bị thời gian đóng băng. Nhìn từ xa, các thân cây hóa đá giống những ống đàn organ khổng lồ, thẳng tắp, nằm san sát nhau. Dù đã biến thành đá,
bên trong chúng vẫn còn dấu vết của thớ gỗ, vòng sinh trưởng, thậm chí là hình in của lá cây. Các giả thuyết khoa học cho rằng khoảng từ 95 cho đến 100 triệu năm trước, trong nửa đầu của kỷ phấn trắng muộn, nơi này từng là rừng rậm với các loài cây như là phong, nguyệt quế, mộc lan và nhiều thực vật hạt kín khác. Khi khu vực còn nằm trong môi trường biển và sông, thân cây bị chôn vùi dưới trầm tích, dần dần khoáng chất thấm vào thay thế phần gỗ, biến chúng thành cây đá nhưng vẫn giữ nguyên hình dáng ban đầu. Nhờ đó mà ngày nay, du khách có thể đi giữa rừng mà mỗi thân cây thực chất là một cột đá trông có phần siêu thực. Không chỉ có rừng đá, sa mạc Kyzykum là một phần của đại dương Tethys cổ đại nên mặt đất đầy dấu vết của biển xưa với những hẻm núi sâu, vách đá dựng đứng và các lớp đất đá xếp chồng. Qua hàng triệu năm biến đổi, nơi đây đã biến thành kho hóa thạch của cả một thế giới đã mất. Nhờ đó mà các nhà khoa học đã tìm thấy hóa thạch của nhiều loài chim nguyên thủy cùng với các nhóm khủng long bạo chúa như là hóa thạch cá mập, cá xương, cá đuối, ếch, rùa, cá sấu, thằn lằn bay và động vật có vú cổ xưa. Nhiều mẫu vật hiện được trưng bày tại các bảo tàng lớn của Uzbekistan, còn Chadakuduk vẫn là một phòng thí nghiệm ngoài trời, nơi thế giới khoa học lặng lẽ lần theo những dấu vết địa chất mờ nhạt để giải mã quá khứ bị chôn vùi của vùng đất này. Trò chơi cưỡi ngựa đuổi theo xác dê. Cóc Boru là một môn thể thao cưỡi ngựa mang tính biểu tượng của Kyrgyzstan, gắn liền với hình ảnh người du mục trên thảo nguyên. Nó có niên đại từ khoảng 200 năm trước công nguyên, bắt nguồn từ việc người chăn cừu phải bảo vệ đàn gia súc khỏi sói hoang. Do đó môn thể thao này không chỉ xuất hiện ở Kyrgyzstan mà còn phổ biến ở khắp vùng Trung Á với nhiều tên gọi khác nhau, chẳng hạn như Buzkashi ở Tajikistan, Kokpa ở Kazakhstan hay là Kukpari và Ulak-Tatis tại một số khu vực của Uzbekistan. Trò chơi này hiện chỉ dành cho nam giới, phụ nữ thường bị cấm chơi và nhiều người không được khuyến khích xem trực tiếp vì tính bạo lực. Thay cho sói, các trận chiến hiện nay dùng dê hoặc là cừu nặng khoảng từ 33 cho đến 35 kg và khung thành được gọi là Kazan, có hình dáng chiếc chảo truyền thống của Kyrgyzstan. Về cách chơi, cóc Boru có bề ngoài gợi nhớ đến môn polo, nhưng thay vì sử dụng quả bóng, vật thể tranh giành ở đây là xác của một con dê hoặc là cừu đã được giết sẵn, thường khá nặng và khó xoay sở. Trên lưng ngựa phi nước đại, các kỵ sĩ cùng lao vào một khoảng không hẹp, dùng sức ngựa và sức người để giằng co, ôm, kéo hay cướp lấy vật phẩm từ tay đối thủ. Họ có thể xô vai, húc ngực, níu áo, quật tay, miễn là giữ được thăng bằng trên yên và kiểm soát được mục tiêu. Sự va chạm diễn ra liên tục, bụi đất tung mù, tiếng vó ngựa, tiếng la hét và tiếng roi vun vút tạo nên một bầu không khí căng thẳng, phấn khích và hoang dã, đúng chất của một trò chơi sinh ra từ truyền thống du mục chiến binh. Có nhiều luật chơi khác nhau, nhưng phổ biến là luật Talas, theo kiểu có đội, chia các hiệp, số người có giới hạn, và luật Osh hoang dã hơn với ít luật lệ, số người chơi có thể lên tới hàng trăm người và chơi trên cự ly rộng. Tuy nhiên thì cả hai đều cho phép va chạm và bạo lực đáng kể, bao gồm húc, quất và thậm chí là cắn nhau. Ngày nay có những hoạt động du lịch để trải nghiệm trò chơi này, nhưng nó thực sự là một thử thách khó khăn khi phải vật lộn để giữ dê trên lưng ngựa trong khi bị hàng chục người khác đuổi theo. Những ai muốn chơi cần cưỡi ngựa thành thạo, trang bị đồ bảo hộ như là bốt, găng tay, mũ bảo hiểm và roi ngựa. Giá thuê ngựa khoảng 12 đô la, với dụng cụ bảo hộ tốn thêm khoảng 100 đô la. Mật độ công trình bằng đá cẩm thạch cao nhất thế giới. Là thủ đô và là thành phố lớn nhất của Turkmenistan, Ashgabat nổi bật như một viên ngọc trắng giữa sa mạc rộng lớn. Hầu như mọi tòa nhà lớn ở đây đều được ốp đá cẩm thạch trắng bóng, tạo nên một cảnh quan đô thị đồng nhất và cực kỳ xa hoa. Trong chiến dịch tái thiết toàn diện, khu vực rộng lớn của thủ đô đã được phủ lên tổng cộng khoảng 4,51 km2, tức là 4.513.584 m2 đá cẩm thạch trắng trên 543 tòa nhà. Do đó, Ashgabat được sách kỷ lục Guinness Thế giới ghi nhận là thành phố có mật độ các công trình ốp đá cẩm thạch trắng cao nhất trên thế giới vào năm 2013. Trên đại lộ chính Bittarab Turkmenistan Sayolu dài 12,6 km, có 170 tòa nhà ốp đá cẩm thạch trắng với tổng diện tích gần 1,16 km2 xếp dọc hai bên, biến tuyến đường này trở thành huyết mạch kiến trúc của thủ đô. Song song với đó, những mái vòm vàng óng rực rỡ nổi bật trên nền đá cẩm thạch trắng tinh khôi, trong khi các bức tượng và tượng đài uy nghiêm chiếm vị trí trang trọng ở nhiều giao lộ lớn. Đá cẩm thạch trắng xuất hiện khắp nơi, từ các cơ quan nhà nước, công trình hành chính đến trung tâm giải trí và khu dân cư, tạo nên một không gian đô thị đồng nhất và sang trọng. Chẳng hạn như cung điện hạnh phúc,
nổi bật về kiến trúc lộng lẫy và nội thất tinh xảo. Ngoài kỷ lục về diện tích sử dụng đá cẩm thạch, thành phố còn sở hữu những danh hiệu ít người biết đến như vòng đu quay trong nhà lớn nhất thế giới tại trung tâm giải trí Alem, kiến trúc ngôi sao lớn nhất hay là số lượng đài phun nước nhiều nhất trong không gian công cộng với số lượng 27 cái. Tất cả tạo nên một Ashgabat vừa lộng lẫy vừa có phần siêu thực. Và trên đây là những sự thật thú vị về Trung Á. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.